Xin mời quý vị và các bạn lắng nghe giọng hát Đan Nguyên từ đôi loa cây JBL RX90 kết hợp với chiếc âm ly Pioneer và đầu CD Denon. Ta tiếc cho em trong cuộc đời làm người, ta xót xa thay em là một cánh hoa rơi, loài người vô tình giẫm nát thân em, loài người vô tình giày xéo thân em, loài người vô tình giết chết đời em. Em ơi trong đêm bao mơ mơ sông. Quý vị thân mến, đây là đôi loa JBL RX90 có khả năng chơi đa thể loại nhạc, dễ ghép âm ly. Mọi nhu cầu xin gọi điện cho Cương Audio Lai Châu 0918 099 388, giao hàng toàn quốc. Xa đưa theo từng ngày lạnh lùng, em ơi em ơi mai này đời sẽ ra sao. Từng mùa xuân buồn lòng vẫn cô đơn, từng mùa đông lạnh tình vẫn xa xôi, loài người vô tình em sẽ vì thân mến. Ngoài trời mưa rất to, điều đó ảnh hưởng rất nhiều đến độ trong trẻo sắc nét của bản nhạc tép. Trong xót xa đưa theo từng ngày lạnh lùng, em ơi em ơi mai này đời sẽ ra sao. Đây là một đôi loa cây thuần bass màng carbon. Lòng vẫn cô đơn, vẫn cô đơn, từng mùa đông lạnh tình vẫn xa xôi.